Mỗi bước tôi đi, dưới chân lại nở một đóa sen. Mỗi lần sen nở, ruộng chết trong vòng 10 dặm đều hồi sinh sau một đêm. Người trong làng gọi tôi là Phúc Tinh, nhưng sau một trận sốt cao, tôi mất năng lực, thành người thường. Thậm chí, hễ chạm vào thứ còn sống, hôm sau chúng đều lần lượt chết. Ban đầu, lão gia và phu nhân Lâm còn an ủi tôi, mời danh y chữa bệnh cho tôi, nhưng chữa mãi không khỏi. Tiền trong nhà cũng bị tôi tiêu gần cạn. Họ bắt đầu chê tôi là gánh nặng. Thế là, cố ý nói trước cửa rằng tôi là thiên kim giả được nhặt về, mong tôi tự biết điều về quê. Họ đâu biết tôi là người xuyên không. Phúc khí của tôi còn ở phía sau. Tôi lập tức đẩy cửa, đồng ý về quê. Lâm lão gia và phu nhân nghe xong cười tươi như hoa, tôi cũng cười như hoa. Vì tôi biết 5 người anh ở quê sau này đều thành đại lão số 1. Có đùi to thì phải ôm chứ. Ngày về làng, tôi vừa xuống xe ngựa, dân làng đã vây quanh xì xào. Đó là Tô Thanh Hà phải không? Nhìn nó giống bị nhà Lâm đuổi về quá. Đám người đứng xem phụ họa. Chứ còn gì nữa. Giờ Lâm Uyển Nhi được đón về nhà Lâm. Làm gì còn chỗ cho nó. Đành xám mặt bị nhà Lâm đuổi về thôi. Ha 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 ha. Nhưng từ lúc Lâm Uyển Nhi vào thành, chưa về lần nào. Nhìn nhà Lục xem. Dù sao cũng nuôi nó hơn 10 năm. Đúng là chẳng có lương tâm. Một giọng chua ngoa vang lên giữa đám đông. Cũng không trách Lâm Uyển Nhi vô tình được. Người ta đã sống đời tiểu thư rồi. Sao còn coi trọng nhà Lục nghèo kiết xác? Ha ha, tôi còn chưa kịp phản bác. 5 anh em nhà tôi đã mở cửa. Anh Tư trợn mắt giận dữ, quát, các người im miệng. Uyển Nhi không đời nào khinh chúng tôi. Mấy anh thấy anh Tư định động thủ, vội kéo anh ấy vào sân. Anh cả đón tôi vào nhà. Anh Năm Lục Tinh Miên cười tủm tỉm nhìn tôi, em là Thanh Hà phải không? Tôi cười gật đầu, nhưng ánh mắt anh Tư nhìn tôi đầy thù địch. Không làm thiên kim nhà Lâm nữa. Chạy về đây góp vui làm gì tôi nhướng mày. Nhưng rốt cuộc tôi vẫn là người nhà Lục. Anh cả thấy không khí căng thẳng, bèn bảo mọi người ra đồng làm trước. Tôi hiểu sự thù địch của anh Tư. Ai cũng khó chấp nhận người nhà mới ngay được. Khi tôi đang làm quen nhà mới, một vị khách không mời tới cửa. Cô là đồ giả đã cướp hơn 10 năm cuộc sống của Uyển Nhi. Nhìn cô gái đứng ngoài cửa, tôi nhớ lại cốt truyện. Cô ta là bạn thân của Lâm Uyển Nhi ở làng Phong Diệp, Trương Xảo Liên. Tôi nhướng mày đáp, liên quan gì tới cô? Giận dữ thế làm gì? Rồi tôi thong thả nói tiếp. À đúng rồi, cô thân với Lâm Uyển Nhi vậy. Giờ cô ta làm tiểu thư rồi. Sao không đưa cô đi mở mang tầm mắt, đừng để bị lợi dụng mà còn không biết. Trương Xảo Liên tức đến hét lên. Cô dám ngông cuồng vậy à? Cứ chờ mà xem. Nói xong, cô ta hầm hầm bỏ đi. Tôi cũng sắn tay áo dọn nhà. Dọn mấy canh giờ liền. Căn nhà cuối cùng cũng sạch. Tôi vừa định dọn đồ Lâm Uyển Nhi bỏ lại. Một giọng căm tức vang lên sau lưng. Ai cho cô động vào đồ của Uyển Nhi? Tôi quay lại nhìn. Quả nhiên là anh Tư, người bên Lâm Uyển Nhi nhất. Tôi bình tĩnh nhìn anh, nhà chỉ còn phòng này. Chẳng lẽ để em ngủ nhà củi? Anh cả nghe tiếng chạy tới, mắng anh Tư. Nếu đệ không muốn Thanh Hà dọn đồ của Uyển Nhi, thì đệ tự đi dọn. Nói xong, anh cả gọi tôi ra ngoài. Nhìn đĩa bánh đặt trên bàn, tôi mới biết anh cả cố ý mua bánh cho tôi. Anh ba cũng bưng thịt thỏ vào. Mọi người đều bảo tôi mau ăn bánh. Chỉ có anh Tư ôm đống áo cũ Lâm Uyển Nhi để lại, mặt nặng nề bước ra. Tối đó, cả nhà ngồi ăn cơm với nhau. Ăn xong, tôi định rửa bát nhưng anh cả cản lại. Nhà Lục có mấy gã đàn ông bọn anh, sao để một cô bé như em rửa bát được? Anh cả rửa bát xong, thấy nước trong chum chỉ đủ cho 2 người tắm. Anh bàn với mấy anh em, nước nóng nhường hết cho tôi. Họ ra sông tắm. Nhìn các anh luôn nghĩ cho mình, lòng tôi bỗng thấy ấm áp. Tắm xong, tôi nằm trên giường tính toán tình hình trong nhà. Anh cả phải thi xuân năm sau. Anh hai cũng phải nộp tiền học nghề.
Tiền cha mẹ vất vả kiếm bên ngoài chỉ đủ đóng học phí cho anh cả. Nhưng anh cả đi thi xuân chắc chắn cần lộ phí vào văn phòng tứ bảo. Nghĩ tới chi tiêu cả nhà, tôi quyết định tìm cách kiếm tiền. Trưa hôm sau, tôi đang nấu cơm ở nhà. Anh Tư nóng quá, từ ruộng về sớm. Thấy tôi ở nhà nấu ăn, anh lại khó chịu, cũng không biết đem nước cho bọn ta. Đúng là tiểu thư yếu ớt. Tôi đưa anh Tư một bát chè đậu xanh giải nhiệt. Anh Tư sững sờ, đúng lúc đó vang lên tiếng gõ cửa. Tôi mở cửa nhìn, ngoài cửa là một cô gái mặc váy xanh nhạt. Cô ấy hỏi tôi, cô là con gái nhà Lục vừa nhận về à? Tôi gật đầu, ừ. Chào cô, tôi tên Ôn Chi Hạ. Nói xong, cô ấy đưa tôi một sổ trứng gà. Tôi biết đoạn cốt truyện này. Anh hai từng xem bệnh cho cha Ôn Chi Hạ, nên cô ấy mang trứng tới cảm ơn nhà tôi. Tôi thấy trong rổ còn có nấm, liền vội hỏi. Cảm ơn cô, Chi Hạ, nấm này cô hái ở đâu? Đều hái ở núi sau. Nếu cần, hôm khác ta cùng đi. Tôi gật đầu. Ôn Chi Hạ đi rồi, tôi về bếp, đập mấy quả trứng, làm món trứng hấp cho các anh, bồi bổ đạm. Khi mấy anh em nhà Lục về tới, đã ngửi thấy mùi thơm nức. Trên bàn đã bày mấy món ăn. Anh ba thấy tôi nấu cơm trong bếp, có vẻ không tin nổi. Các anh về rồi à? Cơm nước vừa làm xong, rửa tay là ăn được rồi. Lòng Lục chiêu dã cũng như có dòng nước ấm chảy qua. Anh cả nhìn bàn cơm đủ sắc hương, nói với anh Tư, món em gái nấu thơm thật. Ai biết chỉ ngửi thì thơm, ăn vào lại khó nuốt thì sao? Anh Tư luôn nhìn tôi bằng ác ý lớn nhất. Anh cả lập tức quát anh Tư. Em gái nấu cơm cho chúng ta, đệ còn chê bai. Ta thấy cơm này chắc chắn rất ngon. Tôi thản nhiên gắp một miếng ăn. Anh Tư, anh nếm thử chẳng phải biết ngon không sao? Trừ anh Tư, mọi người đều cầm đũa, thấy ai cũng ăn ngấu nghiến. Anh Tư nuốt nước bọt, gắp một miếng đưa vào miệng. Mặt anh lập tức hiện vẻ kinh ngạc vui mừng. Nhìn vẻ mệt mỏi của các anh, lòng tôi thấy không nỡ. Anh, em cũng muốn ra đồng giúp. Anh cả lắc đầu, không cần em vất vả, em cứ ở nhà là được. Anh Tư nghe tôi muốn giúp, bĩu môi lẩm bẩm. Làm màu thôi, nếu thật sự muốn đi. Đã xuống ruộng với bọn ta rồi. Anh cả lạnh lùng nhìn sang anh Tư. Anh Tư lập tức cứng họng. Ăn xong, anh cả bảo anh Tư đi rửa bát. Sao lại là ta? Em gái bận cả buổi rồi. Hôm nay miệng đệ không ngừng nghỉ, làm thêm việc đi, rồi sẽ biết nên nói thế nào. Nhìn ánh mắt anh cả, anh Tư đành nuốt ấm ức, ngoan ngoãn vào bếp rửa bát. Sáng ngày thứ tư, tôi đeo gùi cùng Ôn Chi Hạ lên núi hái nấm. Trương Xảo Liên cười lạnh nhìn tôi da mềm thịt mịn. Lát nữa đừng mới hái vài cây nấm. Đã kêu mệt nhé, tôi lười để ý cô ta. Chỉ cần hái nhiều nấm hơn, lộ phí của anh cả sẽ có đường lo. Chiếc rổ nhanh chóng đầy. Tôi tạm biệt Ôn Chi Hạ, về nhà liền rửa tay nấu cơm, xào một đĩa nấm tươi mới hái. Chiều tối các anh về, vừa ngửi mùi thơm đã vây lại. Anh Năm Lục Tinh Miên chạy tới cửa bếp, tò mò hỏi tôi, món gì thơm thế? Là nấm xào trứng. Tôi cười bưng món lên, bảo các anh rửa tay ăn cơm. Lúc ăn, các anh đều ăn như hổ đói, ngay cả anh Tư kén chọn cũng cúi đầu ăn liên tục. Anh cả hỏi tôi lấy nấm ở đâu ra. Tôi ngọt ngào cười, nói là lên núi hái, định đem ra chợ bán phụ giúp gia đình. Vừa dứt lời, không khí trên bàn lập tức đông cứng, mấy anh đều sững người, ánh mắt đầy kinh ngạc và áy náy. Anh cả Lục Chi Hằng phản ứng đầu tiên. Em gái, em liều quá rồi. Trên núi nhiều thú dữ vậy, sao em có thể mạo hiểm đi hái nấm? Em đi cùng Ôn Chi Hạ mà, không nguy hiểm chút nào. Em chỉ muốn giúp nhà mình khá hơn thôi. Anh cả nghiêm túc nhìn tôi. Sau này đừng vào núi nữa, không an toàn. Không khí nhất thời lúng túng. Anh ba đứng ra hòa giải. Gần đây ta cũng định vào núi săn thú, ta đưa em gái đi cùng, chắc sẽ không sao đâu. Nghe anh ba nói vậy, tôi lập tức nhìn anh cả. Anh cả,
Cho em đi đi mà. Em đi núi cùng anh ba. Chắc chắn ngoan ngoãn không chạy lung tung. Anh cả suy nghĩ một lúc, cuối cùng gật đầu. Sáng hôm sau, anh ba đưa tôi một con dao nhỏ sắc bén. Giờ núi sau nhiều sương, đường cũng trơn, đi sát ta. Đường núi quả nhiên rất trơn, đi chưa được nửa canh giờ, anh ba bỗng giơ tay ra hiệu dừng lại. Phía trước có 3 con thỏ rừng. Dao săn trong tay anh ba lóe sáng, chuẩn xác đánh vào cổ thỏ. Con thỏ lập tức ngã xuống, 2 con còn lại hoảng loạn chạy bừa, một con đâm thẳng vào thân cây. Con kia lại sợ chết tại chỗ. Anh ba thuần thục nhấc con mồi lên, tôi đầy mắt ngưỡng mộ. Anh chiêu dã, anh giỏi quá. Anh ba gãi đầu, mặt hơi đỏ, làm quen tay thôi. Tôi và anh ba về nhà, nhìn đống con mồi trước mắt. Anh Năm trêu tôi, em gái, em đúng là phúc tinh nhà mình. Hôm sau tôi rảnh không chịu nổi, lại chạy lên núi. Hôm qua đi với anh ba cũng không gặp thú dữ. Tôi bèn cả gan vào núi sâu. Trong núi sâu quả có rất nhiều nấm, chẳng mấy chốc gùi đã đầy. Đang định quay về, một con lợn rừng lao thẳng về phía tôi. Tôi sợ hãi vội né tránh. Ngay lúc tưởng mình bỏ mạng tại đây, lợn rừng rơi vào bẫy. Nhìn con lợn trong hố bẫy, tôi lại quan sát xung quanh. Xác nhận không còn nguy hiểm, tôi ôm giỏ lao nhanh xuống núi về nhà. Tôi vừa mở cổng sân, anh Tư đã như thùng thuốc nổ, mắng thẳng vào mặt, cô còn về làm gì? Để cô ở nhà nhàn rỗi còn tủi thân à, cứ phải chạy ra ngoài gây rối. Uyển Nghi nghe lời hơn cô nhiều, nhìn anh Tư không hỏi trắng đen đã trách tôi. Tôi tủi thân vô cùng, vì nhà này, ngày nào tôi cũng nghĩ cách kiếm tiền. Đến chỗ anh Tư lại thành không bằng Lâm Uyển Nghi. Tay tôi bấu khung cửa đến trắng bệch, mắt lập tức đỏ hoe. Tôi cắn môi, giọng nghẹn ngào, nhưng vẫn không chịu yếu thế. Sao anh nói em vậy, em chỉ đi hái nấm thôi mà. Môi anh Tư mấp máy. Nhà có 7 người đàn ông, không cần một cô nương như cô lo. Biết tôi đã về, các anh khác cũng vây tới. Thấy tôi nước mắt lưng tròng, anh cả lập tức trách anh Tư làm tôi khóc. Anh Tư mím môi hồi lâu, cuối cùng nói đi nấu cơm. Anh Năm đứng ra dỗ tôi, không biết anh cả nói gì. Ăn cơm xong, anh Tư lại chủ động xin lỗi tôi. Xin lỗi, hôm nay ta nói quá lời. Tôi biết người kiêu ngạo như anh Tư chịu xin lỗi đã không dễ. Tôi cũng cho anh ấy bậc thang xuống. Không sao, em không để bụng đâu. Anh cả thấy quan hệ chúng tôi dịu đi, bèn đề nghị mai để anh Tư đưa tôi ra chợ. Anh Tư nghe xong liền nhăn mặt, định từ chối, nhưng bị câu xin lỗi phải có thành ý của anh cả chặn lại. Anh Tư chỉ đành gân cổ chịu. Đi thì đi. Đường vào thành sóc lắm, chỉ mong Tô Thanh Hà đừng kêu mệt. Tôi lắc đầu bật cười. Sao trước đây không nhận ra, tính anh Tư giống trẻ con vậy chứ. Sáng sớm trời còn chưa sáng, anh cả đã gọi tôi dậy chuẩn bị. Anh Tư đã sắp xếp đồ. Mang ra chợ xong, anh ba bưng cơm ra cho tôi ăn. Nhìn các anh dậy sớm vì mình, lòng tôi vui ngọt lịm. Ăn xong, anh cả dặn dò anh Tư mấy câu. Anh Tư mất kiên nhẫn gật đầu, rồi dẫn tôi ra cổng làng. Đến cổng làng, tôi thấy Ôn Chi Hạ và Trương Xảo Liên cũng ở đó. Trương Xảo Liên từ lúc thấy anh hai đã thẹn thùng. Khi đủ người, xe ngựa lắc lư đi về phía huyện thành. Vừa tới huyện thành, anh Tư dẫn tôi tới Tử Lâu, bán số con mồi anh ba săn được, trước khi tiền trưởng quỹ tính tiền. Tôi nhanh miệng nói ra ý định của mình. Tiền trưởng quỹ, chỗ tôi còn rất nhiều nấm, ông có thu không? Tiền trưởng quỹ nhìn nấm trong gùi tôi, lắc đầu nói nấm nấu lên bị dai. Ngoài vài loại hợp nấu canh, làm ngọt nước, còn lại ông không nhận. Thấy ông ấy có ý nhận nấm, tôi nói mình có công thức làm nấm mềm ngon. Chỉ cần tiền trưởng quỹ nhận nấm của tôi sẽ bán rẻ công thức cho Tử Lâu. Thấy tôi tự tin, tiền trưởng quỹ đồng ý, nhưng ông ấy cũng không cho tôi cơ hội miễn phí. Nếu cách làm của cô không được ta công nhận, cô phải bê đồ miễn phí ở Tử Lâu một ngày. Cô có bằng lòng không? Tiểu cô nương anh Tư nghe vậy định từ chối, nhưng tôi đã đồng ý yêu cầu vô lý ấy. Tôi theo tiền trưởng quỹ vào bếp sau. Anh Tư không yên tâm, khoanh tay đi theo, miệng còn lẩm bẩm rằng hỏng thì đừng mong anh giúp. Trong bếp sau khói lửa nghi ngút, đầu bếp đang vung sẻng đào món. Thấy tiền trưởng quỹ dẫn một cô bé vào, họ đều dừng tay hóng chuyện.
Tôi không để ý ánh mắt dò xét ấy, trước hết rửa sạch nấm, xé miếng nhỏ, rồi thái thịt nạc thành lát để sẵn. Đó đều là thao tác cơ bản, nhưng giây sau, động tác của tôi khiến tất cả kinh ngạc. Tôi lấy một củ khoai tây trong góc bếp, rửa sạch rồi thái sợi thật nhanh. Giao pháp thuần thục chẳng giống tiểu thư chút nào. Ngay cả anh Tư nhìn tôi cũng đầy kinh ngạc. Rõ ràng không ngờ tôi giỏi dùng dao vậy. Tiếp đó, tôi bọc sợi khoai bằng vải, dùng sống dao giã mạnh, đến khi ra một bát nước trắng đục. Bát tinh bột khoai này sẽ làm món ăn mềm mọng hơn. Tôi phi tỏi và thịt bằng lửa lớn, rồi cho nấm và mộc nhĩ vào đảo. Cuối cùng dưới tinh bột khoai vào làm sánh nước. Món nấm xào thịt ra lò, màu sắc bắt mắt, mùi thơm ngào ngạt. Tôi chia ra 2 đĩa cho họ nếm. Những đầu bếp vừa hóng chuyện giờ tò mò vây lên. Họ nếm một miếng, kinh ngạc cảm thán, trời ơi, vị dai đó mất rồi. Ngon thật đấy, không ngờ chúng ta nấu bao năm lại thua một cô bé. Tiền trưởng quỹ nghe vậy, đầy mong chờ nếm thử. Chỉ thấy ông hài lòng gật đầu, lập tức bảo người bưng ra cho nhân viên tiểu lâu ăn thử. Nhân viên ăn xong đều gật đầu khen ngợi. Nhưng tiền trưởng quỹ muốn thu nấm của tôi giá 2 văn 1 cân. Nấm ngoài chợ còn 3 văn 1 cân. Tôi kiên quyết không đồng ý. Tiền trưởng quỹ, ông đã thấy giá trị của nấm rồi. Nếu ông không chịu mua giá 5 văn, tự nhiên sẽ có tiểu lâu khác chịu trả giá ấy. Tiền trưởng quỹ nghe xong sốt ruột, 5 văn thì 5 văn. Cô bé này lanh lợi thật. Đạt mục đích, tôi hài lòng cười. Tôi thuận thế tiến lên, bàn chuyện hợp tác lâu dài với ông. Cứ 3 ngày mang một mẻ nấm. Tiền trưởng quỹ đồng ý, nhưng ông có yêu cầu mua đứt cách làm tinh bột của tôi bằng 10 lượng bạc. Tôi lập tức đồng ý. Sau khi nhận bạc, anh Tư suốt đường cười toe toét, còn chủ động xách gùi trống giúp tôi. Chúng tôi ra chợ mua 5 cân thịt ba chỉ, 30 cân mì thô, 1 bình dầu cải, 8 bánh bao thịt, 340 văn chỉ còn 200 văn. Cộng với 10 lượng, tổng là 12 lượng. Đi ngang quầy bán trang sức, Lục Tinh Từ nhìn tôi phức tạp. Vừa mua thịt vừa mua mì, sao không mua cho mình một cây châm? Tôi cười chân thành với anh Tư. Em chẳng muốn gì cả, chỉ muốn mọi người ăn ngon hơn. Vừa dứt lời, ánh mắt anh Tư lập tức đổi khác. Anh ấy dường như nghi ngờ tôi. Cô sống sung sướng ở nhà Lâm hơn 10 năm, sao nấu ăn giỏi vậy? Cô thật sự là Tô Thanh Hà sao? Lòng tôi thót lại, nhưng mặt vẫn bình tĩnh. Anh Tư, anh nghĩ linh tinh gì vậy? Em chính là Tô Thanh Hà mà. Tay nghề nấu ăn là Lâm phu nhân dạy. Bà ấy nói con gái lấy chồng thì phải biết nấu cơm. Cái cớ này kín kẽ, tôi tưởng đã lừa qua được. Nhưng anh Tư lại không tán thành. Tôi giật mình. Lẽ nào anh Tư phát hiện tôi là người xuyên không? Tim tôi vọt lên tận cổ. Chỉ thấy anh Tư trầm ngâm nhìn tôi. Ta thấy Lâm phu nhân nói không đúng. Nếu đàn ông thật lòng thương vợ, sẽ không so đo nàng có biết nấu ăn không. Sau này chọn chồng nhớ nhìn cho kỹ. Tôi gật đầu. Anh Tư cũng không nói nữa. Tôi và anh Tư vừa tới cổng nhà, đã thấy 5-6 gã vạm vỡ đứng trong sân. Còn anh cả và mọi người đang đối đầu với chúng. Gã mặc áo hoa cầm đầu, cực kỳ ngông cuồng, cầm giấy chỉ vào. Anh cả, giấy vay nợ viết rõ rành rành. Các người chối không được đâu. Nếu không trả tiền, ta không ngại dùng chút thủ đoạn. Hắn nhìn anh cả, uy hiếp đầy ác ý. Nhà ngươi khó khăn lắm mới nuôi được một người đọc sách. Ngươi nói xem, nếu ta báo quan, đường thi cử của ngươi còn tiếp tục được không? Hả? Nghe vậy, mặt anh cả lập tức trắng bệch. Anh ba tức đến muốn lao vào đánh hắn. Anh hai lạnh mặt chặn anh ba lại. Anh ba giận dữ gào lên. Có 2 lượng bạc thôi, nhà ta đã trả sạch rồi mà. Giờ ngươi còn tới tìm. Định tống tiền à? Gã cầm đầu Triệu Hổ Thần không hề sợ hãi, lấy trong ngực ra một tờ giấy nợ. Hắn chỉ vào một dòng chữ nhỏ li ti, đọc rành rọt từng chữ. Trả trong vòng 3 tháng sau khi vay, nếu không trả đủ, sẽ tính thêm lãi. Triệu Hổ Thần nhìn anh cả và mọi người. Chuyện nhà Lâm, người có mặt mũi trong huyện đều biết.
Thiên kim nhà Lâm đã sống ở nhà các ngươi hơn 10 năm, nghe tới Lâm Uyển Nhi, sắc mặt các anh đều Nếu khó các coi. ngươi không trả tiền, ta cũng không ngại. Tới nhà Lâm trò chuyện với Lâm tiểu thư đâu. Vừa nghe câu đó, anh Tư không nhịn được nữa, anh ném gánh xuống, vớ chổi xông vào. Một lũ cướp, ta liều với các ngươi. Triệu Hổ Thần né được cây chổi, nhưng cũng bị chọc giận hoàn toàn. Hay lắm, nợ tiền không trả, còn động thủ đánh người. Lật hết lương thực cho ta. Đó là lương thực nhà tôi vất vả, cày cấy nửa năm mới có, cũng là khẩu phần cả năm tới. Tôi không nhịn nổi nữa, đứng ra chặn Triệu Hổ Thần, dừng tay chúng tôi trả tiền. Nghe tôi nói, tất cả đều dừng lại. Triệu Hổ Thần nhìn tôi hỏi, chẳng lẽ cô là con gái ruột nhà này? Tôi đứng thẳng lưng, không hề sợ hãi nhìn thẳng hắn. Đúng, tôi là con gái ruột nhà Lục. Triệu Hổ Thần nhìn tôi từ trên xuống dưới, nhìn cô non nước thế này, ha ha. Đúng là có thể trả sạch thật. Nghe lời hắn, tôi nhíu mày, nhưng vẫn nhẫn nhịn nói, ông chủ này, tôi không bán thân. Triệu Hổ Thần nhướng mày, cô có tiền à? 30 lượng, được chứ? Tôi lấy lòng nhìn Triệu Hổ Thần, vừa nhìn đã biết ông chủ khí độ bất phàm. Có thể cho chúng tôi thêm ít ngày không? Triệu Hổ Thần nghe vậy, sắc mặt rõ ràng dễ coi hơn, nhưng nghe xin gia hạn, hắn vẫn nhíu mày. Thấy hắn đã mềm giọng, tôi nói tiếp, dù sao tôi cũng sống ở Phủ Lâm hơn 10 năm, ít nhiều cũng có tình nghĩa, ông nới tay thêm nhé. Cho chúng tôi 1 tháng, 35 lượng, không thiếu một văn, đến lúc đó không trả nổi, tùy ông xử trí. Anh cả kéo tôi lại, mặt đầy kinh ngạc, Thanh Hà, đừng làm bậy, 1 tháng lấy đâu ra 35 lượng. Anh cả đừng lo, Thanh Hà tự có cách. Tôi quay đầu cho anh cả một ánh mắt trấn an, rồi nhìn Triệu Hổ Thần. Hơn nữa, giờ tôi có thể trả trước 10 lượng. Nói rồi, tôi lấy ra 10 lượng bạc vừa kiếm hôm nay. Triệu Hổ Thần nghe vậy, cuối cùng nhượng bộ, gia hạn 1 tháng được, nhưng lãi phải cộng thêm 5 lượng. Đúng là nhân lúc cháy nhà hôi của, lãi 1 tháng vốn chỉ 1,5 lượng. Hắn lại há miệng đòi gấp mấy lần. Rõ ràng không thể đồng ý. Tim anh cả như dỉ máu, nhưng tôi lại đáp ngay, được. Cứ quyết vậy đi, quan trọng nhất giờ là giữ chân chúng trước. Chuyện tiền, tôi cũng có cách. Triệu Hổ Thần cười đắc ý, không ngờ mấy gã đàn ông nhà Lục còn không bằng một con bé sảng khoái. Hắn lập tức gọi người mang giấy bút, lập giấy nợ mới. Tôi kiểm tra thật kỹ một lượt, xác nhận không có bẫy mới ký tên điểm chỉ. Hắn cất giấy nợ, dẫn người nghênh ngang rời đi. Người vừa đi, anh Tư đã bùng nổ, Tô Thanh Hà, cô ngốc à? 40 lượng bạc, chúng ta lấy đâu ra? Cô thật sự định đi cầu nhà Lâm? Tôi bình tĩnh nhìn anh. Anh Tư, em đã nói không nhận bố thí của nhà Lâm. Tiền quan trọng hay tiền đồ của anh cả quan trọng? Anh cả khổ học bao năm, tuyệt đối không thể mất cơ hội này. Một câu khiến tất cả đều im lặng. Anh cả Lục Chi Hằng càng nhiều tâm sự. Ánh mắt phức tạp nhìn tôi vội phá vỡ im lặng, nở nụ cười. Được rồi, hôm nay em kiếm được tiền, mua thịt, mua bánh bao rồi. Tôi vừa nói vậy, anh Tư tuy còn ngượng, nhưng vẫn ngoan ngoãn ra lấy đồ. Sau đó anh kể sinh động cho cả nhà nghe. Hôm nay tôi bán đồ cho tiền trưởng quỹ thế nào? Cuối cùng còn ngượng nghịu thêm một câu, đừng nói chứ. Đầu óc cô ấy khá lanh lợi. Anh cả Lục Chi Hằng ngạc nhiên đến ngây người. Anh vốn tưởng tôi sẽ vấp váp. Tôi nhân lúc nóng nhìn các anh. Em còn hứa với tiền trưởng quỹ mấy ngày nữa giao hàng. Chuyện hái nấm, các anh giúp em được không? Anh cả Lục Chi Hằng cuối cùng bật cười, giơ tay chọc trán tôi. Cô bé lanh lợi này, mai anh đi thay em. Tôi đang cười hí hửng, không ngờ anh hai Lục Thời Nghiễn luôn im lặng. Bỗng lên tiếng, em nói có cách. Là cách gì? Lập tức, tất cả đồng loạt nhìn tôi. Tôi cố ý giữ vẻ bí ẩn, đến lúc đó các anh sẽ biết. Anh Tư Lục Tinh từ mất kiên nhẫn nhất, hừ một tiếng. Không nói thì thôi,
Đến lúc đó chẳng phải vẫn phải nói à? Anh lầm bầm rồi quay đi nấu cơm. Nhưng đúng lúc này, ngoài cửa bỗng vang lên tiếng một người đàn ông gọi. Anh ba Lục Chiêu Dã vừa nghe sắc mặt thay đổi, lập tức ra mở cửa. Người tới là sư phụ anh, Chu Thiết Sơn. Trong tay còn xách một tảng thịt lợn rừng lớn. Anh ba vừa định gọi sư phụ, chú Chu đã vội làm động tác im lặng. Anh ba hạ giọng hỏi chú Chu. Sao người tới đây? Chú Chu xách miếng thịt, ngó vào trong nhà. Đến đưa thịt cho em gái nhà con. Tôi nghe là tìm mình, vội đi tới, chú Chu vừa thấy tôi đã cười sảng khoái. Nha đầu, may nhờ con dụ lợn rừng vào bẫy, không thì ta chẳng bắt được nó. Lời vừa ra, cả nhà chấn động, lúc này mọi người mới biết. Tôi đã giấu tất cả. Một mình chạy vào núi sâu, còn suýt bị lợn rừng húc. Chú Chu đặt thịt lên bàn. Đủ 20 cân, toàn thịt đùi ngon nhất. Anh cả Lục Chi Hằng vừa thấy, sắc mặt liền đổi. Chú Chu, nhiều quá rồi. Chúng cháu không thể nhận, nhưng lòng tôi sáng như gương. Đây đâu chỉ là cảm ơn rõ tôi. Ràng chú Chu thương đồ đệ, mượn cớ tới giúp nhà tôi. Nhưng chú Chu rất kiên quyết, nhất định để lại thịt. Anh cả không lay chuyển được, đành giữ chú ở lại ăn tối. Tôi đang lén cười phía sau. Ai ngờ anh cả quay phắt lại, chọc liên tục lên trán tôi. Đã bảo không cho em vào rừng mà. Sao em không nghe lời? Tôi vội lè lưỡi ngoan ngoãn nhận lỗi. Anh cả thở dài rồi đi giúp anh Tư nhóm lửa. Anh Tư nhìn tảng thịt lớn ấy, mắt như phát sáng. Hạnh phúc tới quá bất ngờ. Tôi đứng bên cạnh xem anh Tư nấu ăn. Dáng anh đảo chảo, đúng là phong thái đại lão ẩm thực tương lai. Nhưng tôi nhanh chóng phát hiện vấn đề. Thời đại này vậy mà không có xì dầu. Một đĩa rau diếp xào thịt nhanh chóng ra lò. Anh bảo tôi nếm thử. Tôi gắp một miếng. Thịt mềm thơm, độ mặn vừa vặn. Tôi lập tức giơ ngón cái. Anh Tư vẫn chưa hài lòng, anh cứ hỏi mãi, bắt tôi phải nhận xét chuyên nghiệp. Tôi nghĩ một lúc, đành nói thật lòng. Lục tinh tử, món anh xào rất ngon, chỉ là vị hơi đơn điệu. Nếu có một loại nước sốt vừa tạo màu vừa nêm vị, khiến màu món ăn hấp dẫn hơn, vị cũng đậm đà hơn, thì hoàn hảo rồi. Anh Tư nghe vậy, mặt đầy dấu hỏi. Nước sốt tạo màu, nêm vị. Đúng, một bí phương có thể cất lâu. Nấu ăn không thể mãi một vị, phải đổi mới, có hệ món riêng. Lời này vừa ra, anh Tư lập tức rơi vào trầm tư. Anh nửa hiểu nửa không, nhưng như đã nắm được điểm mấu chốt. Sau đó, anh không chỉ làm thịt luộc muối, rau trụng, vị ngon tuyệt, mà còn khiêm tốn hỏi tôi, làm sao để bánh khoai tây sợi không bị cháy. Tôi lập tức nói bí quyết, đổ dầu, đừng để lửa quá lớn, dùng hơi nóng còn lại rán chậm, lật thường xuyên sẽ không cháy. Quả nhiên anh thử lại, bánh rán da vàng rụm giòn tan. Anh Tư nhìn bánh khoai tây trong tay, rồi nhìn tôi, ánh mắt lập tức đổi khác, trở nên dịu lại và khâm phục. Đêm đó, chú Chu khen không ngớt bàn đầy món ngon, nhưng tôi hiểu rõ, một bữa no không giải quyết được vấn đề, khoản 40 lượng lãi vẫn như ngọn núi đè lên chúng tôi. Sáng sớm hôm sau, anh cả chuẩn bị lên núi, anh thật sự không yên tâm, liền nắm tay tôi hỏi. Rốt cuộc em muốn làm gì? 30 lượng không nhỏ đâu, đừng gắng gượng. Tôi lại bảo anh yên tâm, anh cả, em biết chừng mực. Anh cứ đi hái nấm trước, anh cả hết cách, đành dẫn anh Năm lên núi, ở nhà còn anh Hai, anh Ba và anh Tư. Kế hoạch kiếm tiền lớn của tôi giờ mới chính thức bắt đầu. Tôi lấy 1 lượng bạc còn lại từ tiền bán nấm, chia cho họ. Anh Ba cầm đồng tiền, mặt khó hiểu. Thanh Hà, em đưa tiền cho bọn anh làm gì? Anh Hai Lục Thời Nghiễn cũng nhíu mày. Tôi khẽ cười, trực tiếp ra lệnh, anh Ba, giúp em vào huyện mua 5 cân mỡ lợn. Anh Hai đến nhà có dê trong làng, xin mua về 1 hũ sữa dê. Anh Tư, anh lấy 1 bó rơm, đốt thành tro giúp em. Lời vừa ra, 3 người anh nhìn nhau, mỡ lợn, sữa dê, tro rơm, họ ngây ra hoàn toàn. Rốt cuộc tôi muốn dùng những thứ chẳng liên quan này để làm chuyện kinh thiên động địa gì. Vì là tiền tôi kiếm được. Các anh cũng không nói thêm. Anh Tư bĩu môi, mặt như đang chờ xem trò hay. Cho rơm chứ gì?
Chờ đó, miệng anh không nể ai, nhưng thân thể lại rất thành thật. Ba người anh nhanh chóng xuất phát, còn tôi cầm dao bổ củi, chạy thẳng ra núi sau. Không bao lâu, anh Tư đã chuẩn bị xong cho rơm và vôi bột. Tôi thành thạo thêm nước, lọc rồi chờ lắng thành nước kiềm. Đây chính là vũ khí bí mật của tôi. Nước kiềm cộng mỡ lợn, khả năng tẩy rửa mạnh khỏi nói, thêm sữa dê dưỡng trắng da. Xà phòng sữa dê này chắc chắn bán chạy. Đúng lúc đó, anh hai và anh ba cũng về. Anh hai chỉ tốn 10 văn mua được sữa dê, còn trả lại tiền thừa cho tôi. Sữa dê mùi hôi quá nặng, nên không đáng tiền. Sữa dê tươi tuy hôi, nhưng đun sôi là xử lý được. Đợi mỡ lợn thắng xong, tôi vớt bọt ra. Tiếp đó, ngay trước mặt ba người anh, tôi đổ sữa dê nóng vào mỡ lợn sôi. Chưa kịp để họ phản ứng, tôi lại đổ mạnh phần nước kiềm đã pha đúng tỷ lệ vào. Em Thanh Hà, đây là dầu ăn cả năm của nhà ta đấy. Nhìn các anh đau lòng, tôi lại cười đầy ẩn ý. Ai nói thứ này để ăn? Tôi bảo anh ba khỏe nhất nhận lấy cây gậy, bắt đầu khuấy điên cuồng. Nhìn nồi dầu nước hỗn hợp dần biến thành dạng kem mịn, tôi mới bảo dừng. Sau đó, tôi đổ bán thành phẩm vào ống trúc, đặt ở nơi râm mát thông gió. Anh Tư ngơ ra, thế là xong à? Làm cả ngày chỉ có vậy. Đừng nói với ta là định dựa vào thứ này kiếm bạc nhé. Khóe môi tôi cong lên, ánh mắt đầy tự tin. Đúng vậy, 3 ngày nữa sẽ biết kết quả. 3 ngày sau, xà phòng sữa dê tách khuôn thành công, từng bánh xà phòng tròn màu vàng nhạt, tỏa mùi sữa thơm nồng. Tôi cầm một mẩu vụn, thấm nước rồi xoa nhẹ, bọt mịn lập tức trào ra. Rửa xong, tay không chỉ sạch thoáng, còn lưu lại mùi sữa nhàn nhạt. Tôi còn cố ý thử lên mặt. Bánh xà phòng sữa dê bí chế này thơm nức, trơn mà không nhờn. Tôi mừng thầm, thứ này chắc chắn thành công. Thế là tôi lập tức gọi mấy anh tới, để họ thử ngay tại chỗ. Kết quả vừa cầm lên, họ vẫn tỏ vẻ không đáng tin. Nhưng sau khi anh Tư Lục Tinh Từ dùng thử, mắt sáng rực lên. Anh thẳng thắn nói thứ này thơm thật. Tiếp đó, anh ba Lục Chiêu Dã còn trực tiếp hơn, cầm áo bẩn của tôi lên vò. Chỉ thấy nước bẩn chảy ào ào, áo lập tức sạch hơn hẳn. Bọt cũng dễ xả. Lần này lòng tôi đã nắm chắc. Thứ này nếu rẻ mà dùng tốt, nhất định sẽ nổi. Tôi không chỉ muốn kiếm tiền, mà còn muốn các anh đại lão nhìn tôi bằng ánh mắt khác. Anh cả Lục Chi Hằng khen tôi thông minh ngay tại chỗ. Ai ngờ anh Năm Lục Tinh Miên cười tủm tỉm hỏi: Em Thanh Hà, sao em biết làm thứ này? Cũng là người nhà Lâm dạy à? Câu này đúng là hỏi trúng linh hồn. Dù sao nhà Lâm đời đời buôn bán, có món hay thế sao lại bỏ qua? Lòng tôi thắt lại, nhưng mặt vẫn chân thành. Cái này hoàn toàn là chúng ta tình cờ phát hiện. Hi hi, anh cả, anh Tư, anh Hai, anh Năm chắc không trách diễn xuất này chính tôi suýt cũng tin. Không ngờ anh Năm không hỏi tiếp. Tôi liền thuận thế nịnh một tràng. Xuất chiêu liên tục. Các anh đúng là anh Tuấn tiêu sái, phong lưu phóng khoáng, ngọc thụ lâm phong, cao lớn uy mãnh, đẹp trai bức người, nhịn đến các anh vui như nở hoa. Anh Tư càng đắc ý ngẩng đầu. Nhưng ánh mắt anh Hai Lục Thời Nghiễn như nhìn thấu tất cả. Trong lòng nghĩ tôi đang giả heo ăn thịt hổ. Đúng lúc này, anh cả lên tiếng, giục tôi mau vào thành. Tôi lập tức xâu 10 bánh xà phòng sữa dê, chuẩn bị làm một phố lớn. Trước khi đi, tôi nhét cho anh Tư một bản vẽ và mấy đồng tiền. Anh Tư, tìm thợ mộc làm khuôn theo cái này. Hoa văn phải thật tinh xảo. Tôi đầy tự tin ngồi lên xe bò, trong đầu toàn kế hoạch chào hàng. Nhưng tôi không ngờ, xà phòng còn chưa bán được bánh nào, bản thân tôi đã bị các thím trên xe để mắt trước. Ánh mắt ai nấy nhìn tôi như nhìn con dâu tương lai. Anh cả thấy tôi được yêu thích, tâm trạng cũng tốt lên. Vừa vào huyện, tôi kéo anh chạy thẳng tới Tử Lâu. Món mộc nhĩ xào nấm đang bán rất tốt. Tiền trưởng quỹ thấy tôi liền mở miệng: Cô còn không tới, ta định tìm người khác rồi. Tôi vào thẳng vấn đề. Tôi tính thời gian cả rồi, có tiền sao lại không kiếm? 3 văn 1 cân vẫn tính chứ? Tiền trưởng quỹ kiếm được tiền, cười không khép miệng. Một lời đã nói, 4 ngựa khó đuổi. Sau khi cân,
có 40 cân, được 1 lượng. 20 văn nhanh chóng vào tay. Tôi vui vẻ cất bạc vào túi. Anh cả đứng cạnh nhìn thao tác thuần thục của tôi. Ánh mắt đổi khác. Nhưng tôi còn chiêu sau. Trước khi đi, tôi lấy một bánh xà phòng sữa dê đưa cho tiền trưởng quỹ. Tiền trưởng quỹ. Đây gọi là xà phòng sữa dê, dùng tốt hơn bổ kết nhiều. Mang cho phu nhân dùng thử đi. Đây là cơ hội thử nghiệm tuyệt vời. Sao tôi bỏ qua được? Ai ngờ tôi vừa quay người, ầm một tiếng, đụng vào lồng ngực rắn chắc. Một mùi tùng hương nhàn nhạt ập tới. Tôi vội lùi lại 2 bước, ngẩng đầu nhìn. Là một nam tử áo tím đeo mặt nạ nanh thú. Khí chất vừa nhìn đã không tầm thường. Tôi vội xin lỗi. Tôi không để ý, giọng người đàn ông lạnh nhạt, chỉ đáp khẽ, không sao. Giây sau, hắn lấy ra một thỏi bạc 10 lượng, đặt lên quầy, một phòng hạng nhất. Rượu ngon, đồ ăn ngon, chà, đúng là đại gia. Tôi không nghĩ nhiều, kéo anh cả ra khỏi tiểu lâu. Trên đường, anh cả cuối cùng không nhịn được hỏi, em định bán xà phòng sữa dê thế nào? Trong huyện, tiệm tạp hóa nào làm ăn tốt nhất? Anh cả sững ra, còn tưởng tôi muốn mua đồ. Anh tiện tay chỉ tiệm lớn nhất ở phố trung tâm, tiệm tạp hóa Vĩnh An, hàng hóa ở đó đầy đủ nhất. Tôi gật đầu, dẫn anh cả đi thẳng tới đó. Vừa vào cửa, một bà chủ mắt sắc sảo đã ra đón. Mua gì đấy? Anh cả cũng hỏi tôi muốn mua gì. Tôi lại cười bí ẩn, không mua đồ. Vừa dứt lời, mặt Liễu Tam Nương lập tức sầm xuống. Nụ cười biến mất, không mua đồ. Vậy tới làm gì? Tôi lại cười đầy tự tin. Cho bà xem thứ tốt. Bàn một vụ làm ăn đôi bên cùng có Liễu lợi. Tam Nương nhìn tôi từ trên xuống, khinh khỉnh. Tiểu cô nương, lông cánh mọc đủ chưa? Mà đòi bàn làm ăn với ta, lời này quá khinh người. Anh cả lập tức nhíu mày. Nhưng tôi không để bụng, trực tiếp đáp trả, đừng nhìn mặt mà bắt hình dong. Tuổi tác không quan trọng, có thể giúp bà kiếm tiền là được. Nếu bà không hứng thú, tôi sang tiệm khác, nói rồi tôi định đi. Quả nhiên câu này đánh trúng điểm yếu của bà. Được, để ta xem thử. Tôi thấy vậy thì cười, mọi thứ đều trong lòng bàn tay. Tôi mở chiếc rổ ra, để lộ xà phòng sữa dê bên trong. Liễu Tam Nương quả nhiên tò mò. Đây là gì? Tôi lập tức giới thiệu từ nguyên liệu tới công dụng. Từ mùi sữa thơm tới vẻ cao cấp, dùng tốt hơn bồ kết mà còn rẻ hơn. Tặng bà một bánh dùng thử miễn phí. Nếu thấy tốt, tôi sẽ giao hàng cho bà. Bà không thiệt đâu, tôi nói một tràng, đến khô cả miệng. Chỉ thấy bà cầm xà phòng ngửi đi ngửi lại, mặt đầy nghi ngờ và do dự. Cuối cùng bà vẫn không chống nổi cám dỗ, ý cô là số này đều tặng ta, không lấy tiền. Tôi gật mạnh. Không bỏ con săn sắt, sao bắt cá. Vậy rô. Ta thử trước. Nếu không ai mua thì thôi, người phụ nữ này tinh danh thật. Nhưng đúng ý tôi. Sau khi thỏa thuận với bà, tôi hẹn mấy ngày nữa quay lại, rồi đầy tự tin rời đi cùng anh cả. Tôi quá hiểu. Sức hút của xà phòng thủ công chắc chắn chinh phục được người cổ đại. Anh cả phục sát đất, khen tôi mạch lạc. Lại nghĩ ra chuyện hợp tác với cửa tiệm, tôi lập tức kéo anh đi mua mỡ lợn. Anh cả, làm trước 100 bánh xà phòng sữa dê, em tin bà ấy nhất định sẽ nhận. Chỉ cần dùng thử thấy tốt, bà ấy tự nhiên sẽ nghĩ cách bán giúp ta. Sau đó, chúng tôi mua liền 10 cân mỡ lợn. Ông chủ còn tặng 2 cái xương. Rồi tôi lại mua 8 bánh bao thịt, 3 cái bánh đường mang về cho anh Tư. Anh cả lại hơi sót tiền. Nghĩ số tiền này đều do tôi kiếm, lòng tôi ấm lên. Có anh trai đúng là khác. Điều tôi không biết là trên lầu trà bên cạnh, một đôi mắt oán độc đang nhìn chằm chằm tôi và anh cả. Người đó chính là Lâm Uyển Nhi, người vốn nên hưởng mọi thứ này. Cô ta ghen tị vì anh cả cưng chiều tôi, hận tôi cướp đời của cô ta. Dù một lúc tiêu gần 1 lượng bạc, tôi vẫn hơi sót. Nhưng ở chợ, tôi thấy táo tàu chỉ 5 văn, liền tiện tay mua một ít. Tôi chạy thẳng tới chợ nguyên liệu, mỡ lợn 10 cân. Tiếp đó, tôi phát hiện dầu hạnh nhân trong tiệm lương dầu. Dầu này nấu ăn ngon, chỉ bán 8 văn 1 cân. Đúng là nhặt được báu vật. Tôi lập tức mua 5 cân, rồi gom thêm một đống hoa khô. Một ý tưởng mới nổ tung trong đầu tôi. Dùng dầu hạnh nhân làm nền, trộn phấn hoa tạo màu, lại thêm chút thảo dược, chẳng phải thành xà phòng rửa mặt cao cấp sao? Chớp mắt đã tiêu hơn 1 lượng bạc. Nhưng tôi chẳng sót chút nào, vì tôi đã thấy con đường vàng kiếm tiền lớn.
Tôi phấn khích chạy tới trước mặt anh hai, giơ túi tiền ra. Anh hai, anh xem, sắp đủ 30 lượng rồi. Đến lúc đó còn dư tiền, ta làm thêm nhiều khuôn mới. Nhìn tôi khoe khoang như dâng báu vật, gương mặt băng sơn của anh hai lần đầu tiên cong lên một nụ cười. Hừ, sớm muộn gì tôi cũng làm tan tảng băng này. Nhưng đúng lúc đó, sau lưng bỗng vang tiếng vó ngựa như sấm. Một nam tử áo tím đeo mặt nạ nanh thú đang phóng ngựa giữa phố. Phía sau là đám người áo đen cầm đao kiếm truy sát. Cả con phố lập tức loạn như nồi cháo. Tôi vừa quay đầu, con ngựa cao lớn đã lao tới trước mặt. Trong khoảnh khắc nguy cấp, anh hai kéo mạnh tôi sang một bên. Gã mặt nạ cũng ghì chặt dây cương. Móng ngựa rơi ngay trước mắt tôi, chỉ thiếu một tấc nữa, tim tôi đã nhảy ra ngoài. Giây sau, gã mặt nạ phóng ngựa đi, đám áo đen cũng lao vút qua. Tôi tức đến mắng, có bệnh à? Phóng ngựa giữa phố là phải ngồi tù đấy. Anh hai căng thẳng hỏi tôi, em không sao chứ? Tôi lắc đầu, hồn vía chưa hoàn. Anh hai lại bỗng nói, ta tới y quán một chuyến. Hóa ra anh còn nhớ, phải hỏi y quán thiếu dược liệu gì. Anh cũng muốn lên núi hái thuốc, chia sẻ áp lực cho tôi. Thế là hai anh em tôi chạy thẳng tới y quán. Kết quả hỏi ra, hiện đang thiếu 2 vị thuốc, phòng phong và tam thất. Anh hai ghi nhớ trong lòng, nhưng tôi kéo anh tới quán bún. Vất vả cả ngày phải ăn ngon một bữa. Ai ngờ anh hai muốn tiết kiệm cho tôi, chỉ gọi một bát bún chay 5 văn. Tôi lập tức phất tay. Ông chủ, cho bún thịt, loại 8 văn ấy, đùa gì vậy? Giờ chúng ta kiếm được tiền rồi, còn không thể tự thưởng cho mình sao? Em mời, đừng tiết kiệm cho em. Nhưng lời tiếp theo của anh hai như gáo nước lạnh dội lên đầu tôi. Anh ấy xa cách nói, tiền là em kiếm, ta không giúp gì, không xứng tiêu. Ý này là sao? Lòng tôi nhói lên, hỏi thẳng anh. Anh hai, trong lòng anh, có phải em chưa từng là người nhà? Anh lập tức hoảng. Nhưng ngoài miệng chỉ nhàn nhạt, em đừng nghĩ nhiều. Bữa cơm ấy, hai chúng tôi ăn trong im lặng. Nhưng trên đường về lại xảy ra chuyện. Ven đường có một miếu thổ địa đổ nát. Bình thường đi ngang trăm lần tôi cũng chẳng buồn nhìn. Nhưng lần này tôi như trúng tà. Cứ thấy bên trong có thứ gì gọi mình. Tôi không để ý anh hai gọi. Ma xui quỷ khiến bước vào. Trong miếu hoang đầy mạng nhện. Nhưng dưới đất lại có mấy vũng máu chưa khô. Lòng tôi thót lại. Lần theo vết máu đi vào. Sau tượng thần, lộ ra một góc áo màu tím. Là hắn, gã mặt nạ phóng ngựa giữa phố. Toàn thân hắn đầy máu, gần như sắp ngất chết. Tôi vừa ló đầu ra, một thanh kiếm đã đâm mạnh tới, nhưng hắn đã không còn sức. Kiếm choang một tiếng rơi xuống đất. Tôi sợ đến ngồi phịch xuống. Anh hai nghe tiếng chạy vào, lập tức chắn tôi sau lưng. Tôi chỉ vào người đàn ông, giọng run rẩy. Anh hai, có người bị thương. Anh hai nhìn qua cũng nhận ra hắn là sát thần trên phố. Không ngờ, gã mặt nạ vẫn còn chút tỉnh táo. Mắt hắn hình như không nhìn thấy, chỉ nhìn chằm chằm về phía tôi. Trực giác mách bảo tôi, tên này chắc chắn là NPC quan trọng. Tôi định tiến lên xem vết thương, nhưng anh hai kéo tôi lại, không cho tôi lại gần. Thấy vết kiếm trên người hắn, anh biết kẻ này đang vướng rắc rối. Tôi hất tay anh ra, ngồi xổm xuống. Ngươi sao rồi? Gã mặt nạ như ngửi thấy mùi trên người tôi, bỗng nôn ra một ngụm máu đen. Anh hai thấy máu đen, đồng tử co lại. Anh không kịp để ý gì khác, vội ngồi xuống kiểm tra vết thương. Chỉ nhìn một cái, sắc mặt anh đã thay đổi, là thất tinh hải đường. Cái này tôi từng nghe, ruột gan mục nát, đau thấu xương tủy. Trong 12 canh giờ sẽ hóa thành vũng máu. Đúng là địa ngục trần gian. Anh hai bắt mạch cho hắn, mày nhíu chặt. Tôi vội hỏi anh hai có cứu được không. Anh hai đứng dậy, lắc đầu, độc này ta giải được, nhưng không đủ thuốc. Trong 6 canh giờ không có giải dược, thần tiên cũng khó cứu. Gã mặt nạ nghe vậy, ý chí sống bùng lên. Ngọc bài này giá trị ngàn vàng, cứu ta, sau này ắt hậu tạ. Nhưng anh hai bất lực. Không phải chuyện tiền. Từ đây tới phủ Từ Châu, đi về ít nhất 1 ngày, hắn không trụ nổi tới lúc đó. Nói xong, anh như muốn bỏ cuộc. Không được, trong lòng tôi có tiếng gào điên cuồng. Không thể để hắn chết, nhất định phải cứu hắn. Tôi nhìn chằm chằm mặt nạ của hắn, buột miệng hỏi, nói tôi biết. Ngươi tên gì? Hắn cố mở mắt, không để mình ngất đi. Dùng chút sức cuối cùng thốt ra 3 chữ,
Tạ Kinh Thần. Ba chữ ấy như sét đánh thẳng xuống đầu tôi. Tạ Kinh Thần, tôi không dám tin vào tai mình. Thế giới của tôi nổ tung. Tạ Kinh Thần, vậy mà là nam phụ đại lão tuyệt sắc, trong sách Ánh Trăng Sáng khiến tôi khó quên. Theo cốt truyện gốc, người cứu hắn phải là nữ chính Lâm Uyển Nhi. Vì ơn cứu mạng, Lâm Uyển Nhi thành người hắn thương, còn hắn vì cô ta mà bôn ba, âm thầm bảo vệ. Cuối cùng lại cô độc tới già. Giờ người cứu hắn lại biến thành tôi. Tôi quay phát lại, nắm tay anh hai. Anh hai, nhất định phải cứu hắn. Anh hai bị tôi dọa giật mình. Em nói mê sảng gì vậy? Cứ thế nào tôi ép mình bình tĩnh. Cô nhớ trong sách viết ra sao? Đúng rồi, Lâm Uyển Nhi đưa hắn về nhà Lục. Rồi để anh ba Lục chiêu dã cưỡi ngựa của Chu Thiết Sơn, gấp rút tới phủ mua thuốc. Phút cuối mới cứu được mạng Tạ Kinh Thần. Trước tiên đưa hắn về. Nhưng tôi không ngờ, khi chúng tôi liều mạng cứu người, trong nhà lại có khách không mời. Lâm Uyển Nhi đã về. Cô ta mặc lụa là gấm vóc, cài châm vàng, xung quanh đầy nha hoàn gia đình. Phô trương vô cùng. Dáng vẻ giàu sang ấy lập tức khiến các anh cảm nhận khoảng cách lớn. Anh Tư Lục Tinh Từ vẫn nhiệt tình vây quanh cô ta. Uyển Nhi, muội sống ở nhà Lâm có tốt không? Nhưng anh chưa nói hết, đã bị anh cả Lục Chi Hằng lạnh giọng cắt ngang. Lão Tứ, Uyển Nhi ở nhà Lâm sao có thể không tốt? Đừng nói bậy. Hóa ra anh cả sợ Lâm Uyển Nhi biết. Cả nhà đang trả khoản nợ chữa bệnh cho cô ta năm xưa, còn khóe môi Lâm Uyển Nhi treo nụ cười giả tạo. Lần này cô ta về là để xem trò cười của tôi. Cô ta ghen vì tôi đã sống 15 năm sung sướng vốn thuộc về cô ta. Sau đó cô ta bắt đầu phát quà, nghiên mực quý cho anh cả trị giá 100 lượng. Màu vẽ thượng hạng cho anh ba cũng là hàng hiếm. Cô ta tưởng đây là ban phát vinh quang, nhưng không biết với các anh, đó là sự sỉ nhục trần trụi. Đúng lúc này, bạn thổi nhỏ Trương Xảo Liên chạy tới, muốn ôm cô ta. Nhưng Lâm Uyển Nhi nhìn cô ta đầy bụi đất, trong mắt không giấu nổi ghét bỏ. Chị em tốt ngày xưa, giờ trong mắt cô ta lại thảm hại đến vậy. Cuối cùng, không đợi được tôi, cô ta hụt chỉ đành không cam lòng chuẩn bị rời đi. Nhưng ngay lúc cô ta định đi, anh cả Lục Chi Hằng lại chặn lại. Giây sau, anh trả lại toàn bộ quà, nguyên vẹn như cũ. Mặt Lâm Uyển Nhi lập tức trắng bệch. Anh cả, đây là đồ muội chọn riêng cho anh, sao anh không nhận? Những thứ này quá quý, chúng ta dùng sẽ không thoải mái. Nghe vậy, sắc mặt Lâm Uyển Nhi dịu đi chút, nói lần sau sẽ đổi quà không đắt như vậy. Cô ta vừa đi, tôi và anh hai cũng về tới. Anh cả thấy chúng tôi đưa theo một nam nhân, mọi người đều ngơ ra, hai người đây là... Tôi không kịp giải thích, liền túm lấy anh ba, như thấy cứu tinh. Anh ba, mau đi mượn ngựa của Chu Thiết Sơn tới phủ Từ Châu mua thuốc, chậm là mất mạng đấy. Ngay sau đó, tôi nhét túi bạc vừa có vào tay anh. Ai ngờ trọng điểm của anh ba quá lạ. Sao em biết Chu Thiết Sơn? Có ngựa lòng tôi thót một cái. Chỉ đành nói bừa. À, nghe mấy thím trong làng nói. Anh mau đi đi. Tôi không thể để ánh trăng sáng của mình chết vậy được. Mọi người hợp sức khiêng hắn vào phòng. Vừa đặt người xuống, tôi vội thúc anh hai viết đơn thuốc. Nhưng anh lại chẳng vội vàng, thậm chí còn rảnh trêu tôi. Em vội gì? Thích người ta à? Tôi nhét đơn thuốc cho anh ba, giọng cực kỳ nghiêm túc. Anh ba, trong nửa canh giờ nhất định phải quay về. Đây là mạng người. Anh ba không nói hai lời, phóng lên ngựa lao đi. Nhìn bóng anh xa dần, tôi hít sâu một hơi. Tôi biết cốt truyện đã âm thầm thay đổi. Trong nguyên tắc, người cứu hắn là Lâm Uyển Nhi. Nhưng giờ là tôi. Ơn cứu mạng này sẽ là lá bài của tôi sau này. Trong phòng, anh hai bắt đầu xử lý tổng cộng 13 vết kiếm, nhưng chí mạng nhất là hắn trúng kịch độc. Ngoại thương dễ chữa, độc không giải, ắt phải chết. Đúng lúc này, anh cả kéo tôi sang một bên, sắc mặt nặng nề. Thanh Hà, người này rốt cuộc là ai? Đưa hắn về đây. Có mang họa sát thân tới nhà ta không? Anh cả yên tâm, chúng ta không làm không công. Anh xem, ngọc bài này là tiền đặt cọc, màu ngọc cực tốt, đáng giá ngàn vàng. Anh cả nhìn tôi, bất lực lắc đầu. Thôi vậy, người cũng đã đưa về rồi, coi như tích đức. Tôi vừa thở phào. Ai ngờ anh Năm Lục Tinh Miên đột nhiên hỏi.
Câu hỏi của anh ấy luôn sắc bén vậy. Em Thanh Hà, em quan tâm hắn như thế, chẳng lẽ hai người quen nhau? Lời vừa ra, tim tôi lập tức vọt lên cổ. Tôi đảo mắt, nảy ra một kế. Em biết hắn không biết em, vậy có tính là quen không? Kết quả hai anh nhìn nhau, rồi tự suy diễn. Họ tưởng tôi thiếu nữ động lòng, vừa gặp đã yêu hắn. Tôi thật dở khóc dở cười, nhưng đúng lúc đó, trong phòng truyền ra tin xấu. Mắt của nam nhân kia bị vôi làm tổn thương, hơn nữa hắn mất máu quá nhiều, giờ chỉ còn một hơi thở. Hy vọng duy nhất là anh ba kịp mang giải dược về. Tôi sốt ruột không thôi, nhưng cũng chỉ biết lo suông. Thế là bắt đầu thắng mỡ lợn, chuẩn bị đại nghiệp làm xà phòng. Không ngờ chưa đầy 2 canh giờ, hắn đã sốt cao, trán nóng đến mức chiên được trứng, cả sân đều ngập mùi thuốc nồng và mùi cơm thơm. Tôi vừa lo cho mạng nhỏ của hắn, vừa phải gấp rút làm đơn hàng 180 bánh xà phòng. Vì tinh dầu hoa quế của mình, tôi lập tức xách giỏ trúc chạy thẳng tới nhà Chu Thiết Sơn. Tôi còn nhớ rõ, trong sách, Lâm Uyển Nghi thích dùng hoa quế nhà ông để xông áo nhất. Nhưng giờ hoa quế này là của tôi. Tôi vừa gõ cửa, chú Chu đã ngơ ngác. Đồ đệ của chú vừa hớt hải, mượn ngựa quý chạy đi. Ngay sau đó em gái hắn lại tới. Chú Chu, cháu tới hái chút hoa quế, tôi nói thẳng. Chu Thiết Sơn nghe càng ngạc nhiên. Đồ đệ chú năm nào cũng tới hái hoa quế cho Lâm Uyển Nghi xông áo, ông tưởng tôi cũng dùng để xông áo. Tôi lập tức lắc đầu. Làm dầu hoa, nghe vậy, mắt Chu Thiết Sơn sáng lên. Làm dầu hoa, cái này có phẩm vị hơn xông áo nhiều. Ông lập tức mời tôi vào sân. Tôi tiện tay đưa ông một bánh xà phòng, bắt đầu sự nghiệp chào hàng. Vừa cảm ơn ông cho mượn ngựa, vừa mở thị trường mới cho xà phòng. Ai ngờ tôi hái hoa quế về, chuẩn bị xem tình hình nam nhân kia, anh hai lại cản tôi. Anh nói nam nữ khác biệt, người kia còn chưa mặc áo, một cô nương như tôi không thể vào. Thấy 6 canh giờ đã qua một nửa, anh ba vẫn chưa về. Lúc này ở phủ Chu, anh ba đang thúc ngựa chạy nhanh. Anh chạy thẳng tới dược thiện đường lớn nhất, tốn trọn 10 lượng bạc mới bốc đủ thuốc. Người nghỉ, ngựa không nghỉ. Anh mua mấy cái bánh thịt, nhét vội vào miệng rồi lại quay về. Thời gian từng chút trôi qua. Trời dần tối, đã vào canh 5, nam nhân kia chỉ còn hơn nửa canh giờ là độc phát. Nghe anh hai nói, môi và dưới mắt hắn đã chuyển đen. Trên cổ thậm chí xuất hiện vân đen như mạng nhện. Lòng tôi thót lại, tình hình nghiêm trọng vậy sao? Tôi chỉ có thể sốt ruột ngoài cửa, mà anh ba vẫn chưa về. Cả nhà tôi đều không ngủ, đứng chờ ngoài cửa. Tôi chống cằm, lòng nóng như lửa đốt. Tuy trong chuyện Tạ Kinh Thần không chết, nhưng sự xuất hiện của tôi chính là biến số lớn nhất. Đúng lúc này, tiếng vó ngựa vang lên, là anh trở về dưới ánh trăng. Tôi vội lao tới. Anh ba ném gói thuốc cho anh cả lại đưa cho anh hai. Anh hai lập tức nhóm lửa sắc thuốc, mạng người quan trọng. Đây là lần đầu anh giải độc cho người. Tôi thương anh ba bôn ba cả ngày, vội cán cho anh một bát mì thịt thơm nức. Anh ba ăn ngấu nghiến, khen liên tục. Ai ngờ mùi thơm lại kéo anh Tư Lục Tinh Tử tới. Tô Thanh Hà, cô lại nấu riêng cho hắn à? Ta cũng muốn, thấy là có phần. Anh đúng là làm người ta đau đầu. Tôi thật sự hết cách với anh ấy. Được, chờ anh hai sắc thuốc xong sẽ nấu cho anh. Tôi ném cục bột vào tay Lục Tinh Tử, rồi vội bưng thuốc, theo anh hai chuẩn bị giải độc vào phòng. Nhưng vừa vào, tôi đã bị người trên giường dọa mất hồn. Trên cổ Tạ Kinh Thần, đầy vân đen như mạng nhện, lan thẳng tới cằm, môi càng đen kịt. Đáng sợ quá, giọng tôi run lên. Anh hai, em giúp thế nào? Anh đỡ Tạ Kinh Thần đang hôn mê dậy, nhét bát thuốc vào tay tôi, ra lệnh, đổ vào. Toàn bộ. Tôi vội đút từng thìa vào miệng hắn, nhìn vân đen trên cổ hắn theo thuốc trôi xuống, thật sự chậm rãi tản đi. Tôi vừa định thở phào, ai ngờ anh hai bỗng nói, còn bước cuối. Lấy máu. Gì cơ lấy máu? Độc đã vào huyết mạch, không làm sạch, thần tiên cũng khó cứu. Tôi vội chạy đi lấy một cái bát lớn. Ngay sau đó, anh hai dùng dao găm nung đỏ, rạch mạnh một đường trên cổ tay hắn. Máu đen lập tức phun ra. Máu độc chảy ào ào. Đến khi chảy đầy nửa bát, màu mới từ đen chuyển sang đỏ.
Anh hai lúc này mới cầm máu băng bó, nói hắn cuối cùng qua được ải này, nghe hắn không còn nguy hiểm tính mạng, tôi hoàn toàn yên tâm. Tôi đã cứu mạng nam phụ trong sách. Ơn này sau này hắn phải trả tôi chứ. Nghĩ tới đây, tôi lập tức đổi mặt cười nói với anh hai vất vả rồi. Đợi hắn tỉnh, em sẽ đòi tiền công cho anh. Nói xong, tôi quay người đi. Giờ phải mau kiếm tiền. Chúng tôi chỉ còn thiếu 5 lượng là trả sạch nợ Triệu Hổ Thần. Tất cả trông vào mẻ xà phòng sữa dê dầu hạnh nhân mới làm. Tối đến, tôi nằm trên giường, lấy ngọc bài Tạ Kinh Thần đưa cho ra ngắm. Trong sách, ngọc bài này đưa cho nữ chính, giờ lại ở trong tay tôi. Thứ này rất đáng tiền, nhưng tôi không cần tiền của hắn. Tôi cần chính là ân tình này. Kết quả, Tạ Kinh Thần sốt suốt đêm. Anh hai cũng chăm sóc. Suốt đêm, mấy anh em chúng tôi cũng thức trắng. Ngày hôm sau, Lục Tinh Từ mang 2 quầng thâm to đùng. U oán nhìn tôi, có phải cô rảnh quá không? Cứ phải tự tìm phiền phức. Tôi chỉ bình tĩnh đáp một câu, anh Tư. Làm người phải có lòng thương. Anh xì một tiếng, liếc mắt khinh thường, mặt đầy bất mãn, nhưng tôi biết. Anh ấy chỉ cứng miệng mềm lòng. Hôm sau, tôi giúp anh nhóm lửa làm bữa sáng. Bánh áp chảo thịt băm anh làm vàng giòn, thơm đến tôi chảy nước miếng. Ai ngờ tôi vừa vào phòng gọi anh hai ăn cơm, đã thấy anh đang thay thuốc cho Tạ Kinh Thần. Trên người Tạ Kinh Thần đầy vết đao ngang dọc. Nhìn mà tôi giận cả người. Nhưng dáng người tên này cũng quá đẹp rồi. Da trắng, 8 múi bụng, eo chó chuẩn chỉnh. Đúng là cấu hình đỉnh cấp của nam chính tiểu thuyết. Kết quả tôi đang nhìn đến nhập thần, anh hai bỗng kéo chăn phủ lên Tạ Kinh Thần, rồi mắng tôi xối xả. Tô Thanh Hà, em là cô nương chưa xuất giá. Nhìn thân thể nam nhân như vậy, không biết xấu hổ à? Tôi là người tới từ thế kỷ 21, nhưng ở cổ đại chỉ có thể cúi đầu nhận lỗi. Anh hai, em sai rồi. Trên bàn cơm, tôi khen bánh của anh Tư ngon không ngớt. Anh lập tức đầy tự hào, ưỡn thẳng lưng, tuyên bố chí hướng của ta là mở một tử lâu nổi danh thiên hạ. Tôi lập tức gật đầu lia lịa. Anh Tư có chí khí thật, anh nhất định làm được. Tôi biết anh làm được. Anh chính là ngự chủ đệ nhất thiên hạ trong tương lai. Nhưng anh Tư đột nhiên nhíu mày hỏi, muội không thấy nam nhân quanh quẩn trong bếp rất mất mặt sao? Quân tử xa nhà bếp mà. Hóa ra anh đang lo chuyện này. Tôi lập tức bật cười, nực cười. Trong hoàng cung còn có nam ngự chủ đấy. 360 nghề, nghề nào cũng có trạng nguyên. Tôi nhìn anh, nói từng chữ. Cái gọi là quân tử xa nhà bếp là dạy người nhân nghĩa thiện lương. Không phải nói đàn ông không được nấu ăn, anh hùng còn chẳng hỏi xuất thân mà. Tôi nói xong một tràng, các anh đều gật đầu liên tục. Chỉ có anh Tư rơi vào trầm tư. Tôi biết lời mình đã nói vào lòng anh. Anh hai cũng nghe được lời tôi. Anh vậy mà nói cô em gái này rất thông suốt. Anh ba càng nói thẳng, nhà chúng ta trong làng vốn là trung tâm lời đồn. Quen từ lâu rồi, lần này khúc mắc trong lòng anh Tư cuối cùng cũng được gỡ. Các anh bận bóc vỏ hạt kê. Còn trong lòng tôi chỉ có một ý nghĩ, xà phòng của tôi sắp xong rồi, nhất định phải gom đủ 30 lượng trả nợ, rồi dành đủ lộ phí cho anh cả lên kinh dự thi. Nhưng đúng lúc này, anh hai bảo tôi vào xem Tạ Kinh Thần. Tôi vừa vào đã nghe giọng hắn yếu ớt. Hắn sốt đến môi khô nứt. Tôi vội đun nước ấm, dùng thìa đút từng chút. Ai ngờ hắn bỗng túm lấy tay tôi lạnh buốt thấu xương, tay hắn lại nóng đến dọa người. Sức mạnh kinh người, kéo đến mức tôi làm đổ cả nước. Tôi tức quá buột miệng, gấp cái gì mà gấp. Không ngờ tôi quát một tiếng, hắn lại từ từ buông tay. Hắn chậm rãi mở mắt. Tuy không thấy rõ, nhưng tôi biết hắn đã tỉnh chút. Tôi đành tiếp tục đút nước. Nước chảy theo cằm hắn xuống cổ. Tôi tiện tay lấy khăn lau cho hắn. Ngón tay lạnh vô tình chạm lên mặt hắn. Hắn lại thoải mái đến không muốn tôi rời đi. Khoan đã, sao hắn nóng vậy? Tôi sợ đến hét lên. Anh hai, hắn lại sốt rồi. Sau khi tôi hét, Tạ Kinh Thần hoàn toàn ngất đi. Anh hai không hoảng, cho hắn uống phần thuốc còn lại. Cứ thế, hắn mê man sốt 4-5 ngày, người gầy hẳn một vòng. Còn 180 bánh xà phòng sữa dê của tôi cuối cùng cũng xong. Cuối cùng có thể vào huyện giao hàng. Không chỉ vậy, tôi còn cố ý làm 35 bánh xà phòng sữa dê dầu hạnh nhân bản nâng cấp, nhuộm hồng, in hoa sen, chuyên dùng rửa mặt. Tôi không tin cô gái nào từ chối được. Hôm sau, tôi cùng anh ba,
Anh Năm xuất phát tới tiệm tạp hóa, Liễu Tam Nương đúng là mong chúng tôi từng ngày. Bà nói xà phòng sữa dê của tôi bán lẻ đầu 120 bánh bị tranh sạch. Ngay cả tiểu thư, phu nhân nhà địa chủ cũng chỉ đích danh muốn mua. Tôi còn chưa kịp phản ứng, Liễu Tam Nương đã lấy bạc ra. Cô nương tốt, 180 bánh đều có người đặt rồi. Nào, một tay giao tiền, một tay giao hàng. Bà trực tiếp nhét 22 lượng bạc vào tay tôi. Còn cho thêm 40 văn cho tròn. Tôi bảo bà kiểm hàng trước, nhưng bà xem qua vài cái là xong. Nhưng đúng lúc này, bà phát hiện mẻ xà phòng tròn khác biệt kia. Liễu Tam Nương hỏi, đây là hàng mới. Tôi lập tức nắm cơ hội chào hàng, chuyên dùng để rửa mặt. Tốt hơn loại trước. Rất nhiều. Liễu Tam Nương mở một bánh ra, mắt sáng rực, thân xà phòng màu hồng, dấu hoa sen tinh xảo. Bà lập tức chốt, sao lại không được thích chứ? Đảm bảo ai cũng mê. Tôi ra giá 20 văn một bánh, tôi lấy 16 văn. Bà không nghĩ ngợi đã đồng ý, thậm chí còn kiếm thêm 1 văn mỗi bánh. Đến lúc rồi, phải đi tìm Triệu Hổ Thần thanh toán nợ, tôi đã chuẩn bị đầy đủ. Không chỉ mang theo giấy nợ, còn gọi cả anh ba đi cùng. Anh ấy là đồ đệ của tông sư đệ nhất. Có anh ở đó, dù Triệu Hổ Thần giở trò, tôi cũng có thể bình an rút lui. Sau đó, chúng tôi đi thẳng tới phủ của Triệu Hổ Thần, trước cửa lại có cả tay chân canh giữ. Anh ba sợ có bẫy, bảo tôi và anh Năm đợi ở đầu ngõ. Anh ba cẩn thận nhé, tôi đưa 30 lượng bạc cho anh. Anh ba gật đầu, xách bạc sải bước đi vào.